chúng ta đang chờ đợi một người đàn ông. Chắc là đàn ông. Chắc không? Trời ơi, chị sợ anh không? Không. Tại sao phải sợ? Chị nói với em là chị sợ người đàn ông đó. Không, chị không sợ, nhưng lão đến phiền hà lắm, chê mình cái này đó. Mà nắm được mà điểm mình yếu. toàn quen chê người khác, không bị người khác chê khó chịu lắm. Nhưng mà nắm được điểm yếu của anh không? Không nhiều lắm, nhưng mà off record không thể show ra. Ví dụ thể diện với nhau với bạn tốt rồi. Chị làm ảnh đẹp là 9 năm. wow. Wow gì? Lão làng. Thời gian trôi qua rất là nhanh. Dạ. Cứ mùa này qua mùa khác, miệt mài, cứ quần áo nó cứ thấy qua rất lẹ. Dạ. Bây giờ chị thấy ở đây có ai có khả năng tiếp nối chị hay là Ủa là sao? nối đối thủ của chị? Ủa là sao? Bây giờ mình phải về hưu hả? Không có chuyện đó đâu nha Cưng. Ý nó là chị Không có có muốn chuyện là đó. kiểu đào tạo một cái lứa mới để tiếp tục. Có, chị rất nhiều các cái đệ tử và chúng nó đều thành celebrity hết rồi. Ủa chứ chị phải là celebrity à? Không, chị không phải celebrity, chị là người đào Chị tạo là gì? celebrity. KOL. Chị là nano influencer, tức là còn ít hơn là micro influencer. Nhưng mà làm sao Micro phân biệt nó vậy nano nè. với micro bằng cái gì? Không biết nữa, thấy số like chẳng hạn. Người ta đếm là ví dụ 2.3k, mình 23. Ủa vậy số like nó có quyết định giá tiền không? Thì nhiều khi nhãn hàng hỏi chị là chị thích làm sản phẩm này nọ không, thì chị kêu ok, nhưng mà em chắc đó em xem số like chị ít lắm đó. Nhưng mà người ta bảo nhưng mà chị có nào là Mai Phương Thúy rồi Hằng vô comment rồi like, em thích cái đó. Tương tác, engagement. Đó thì chị bảo cái đó là nano, nó là Nano. chút kéo thôi, có chút xíu à. Chị không có tiền mua like rồi người chị. Phải có rượu chứ đúng không? Có rượu vào con người nó dễ dãi. Đúng hơn. rồi, em lựa chọn The Macallan Double Cask cho chị với lại anh Lâm là tại vì em thấy tinh thần của The Macallan rất là phù hợp với hai anh chị. Innovative, cấp tiến. Chị thích uống sweet hay là chua? Fruit thì chua. Chua, ok. Hôm bữa em đến xưởng trưng cất của Macallan, có một cái nó rất là hay là em học được là thường á những cái xưởng trưng cất whisky của Scotland họ rất là truyền thống, họ không bao giờ kiểu là khuyến khích cái chuyện là mixing cocktails với lại whisky. Nhưng mà riêng cái The Macallan này họ mới xây lại một cái xưởng trưng cất mới mà nó có một cái quầy bar và những người trẻ trong đó làm bartender và họ có những cái món cocktail kiểu sáng tạo luôn. Thì em có một cái món mà em rất là thích, đó là Liquid Cranachan. Chị không có uống được rượu đâu. Thì bởi vậy mới phải làm cocktail mix drink để cho nó nhẹ nhàng hơn. Bạn chị nói là đường tình duyên chị chắc trở tại chị không uống được rượu đó. Ý là sao? Ý là khi mà uống rượu người ta lân, người ta bay, người ta tây, xong người ta kiểu dễ dãi hơn một chút ấy, thì người ta approachable hơn. Trai nói gì mình cũng nghe giống như nhạc bên tai vậy đó. Còn em mà không uống rượu thì kiểu... Chị ơi, chị qua cái thời đó rồi. Tại sao? Chị cái có thời con đó là rồi. thời gì? Chỉ cần trai quấn để làm gì nữa. Chị không có cần trai quấn, nhưng mà chị cần ngưỡng mộ vẫn đến từ mọi người để cho chị thấy chị vẫn còn sống và vẫn còn có giá, em hiểu không? Hiểu không? Ủa chứ bây giờ tựa đề cái title của chị là người đàn bà quyền lực. Chị không Chị thích còn quyền chưa lực. đủ nữa hả? Giờ mà cho chị đổi lại cái title đó, chị sẽ đổi thành một cái title gì? Chị thích làm người đàn bà dễ thương, Người đàn bà dễ thương. người đàn bà dễ gần. Người đàn bà Sao em không hiểu yêu. nha, có những người mà người ngoài nhìn vô rất là kiểu ghê gớm nhưng mà bên trong có một cái trái tim rất là yếu đuối và lúc nào cũng thích được che chở và luôn tự cho mình là Người đàn bà nào mỏng cũng manh. vậy hết em ơi. Đầu tiên em sẽ lấy Macallan Double Cask 12. Thì cái Double Cask 12 này nó được kết hợp từ hai cái thùng gỗ sồi, được làm từ gỗ sồi của Mỹ và gỗ sồi của châu Âu. Thì nó sẽ mang cái hương vị kết hợp giữa gỗ sồi Mỹ thì nó cho ra những cái nốt vanilla, citrus, bơ. Còn cái thùng gỗ sồi của châu Âu á thì nó có cái hương vị trái cây khô, sherry. Sherry là cái loại rượu mà vang mà người ta dùng để ngâm cái thùng gỗ trong thùng gỗ sồi đó, sau đó đem Chị có biết, chị có Macallan làm bán có biết. mua lại để mà ngâm lúa mạch và ginger. – 50ml whisky Macallan và em sẽ dùng oat milk, sữa yến mạch, 45ml mật ong khoảng 10ml, và em sẽ cho vào khoảng 3 quả cherry ngâm là tắt thôi.
liquid Cranacon, nó có oat milk là sữa yến mạch, có cherry, mật ong và Macallan Double Cask. Người đàn ông đã tới. Anh Lâm. Chào em. Lê Hồng Lâm. Chào anh. Em. Dạ. Chào anh. Chào. Welcome anh to Bathory. Cái chỗ này chắc là mọi người ở đây cũng biết rành rồi. Refinery thì ở đây 12 năm rồi. Anh xem qua cái set lunch menu thì em sẽ order 2 cái set lunch cho mọi người bằng Wise Pass. Khi mà mình có cái membership của Wise Pass thì mình có 1 đến 2 scan mỗi ngày tùy cái gói, đúng không? 6 triệu thì là basic, premium là 15 triệu. Cái gói premium thì mình sẽ được scan mỗi ngày là 2 scan. Thì mình sẽ được lựa ví dụ như là một chai rượu miễn phí một ngày nè, một chai rượu vang nè, hoặc là một phần, hoặc là những chai rượu khác nhau, hoặc là một cái phần lunch chẳng hạn, dinner. Anh muốn uống on the rock hay là anh muốn pha cocktail thì anh sẽ pha một cái món nó mát mẻ, refreshing, Refinery Iced Tea. Nó phải có hương Romano nữa nha em. Món này giống món chị hả? Dạ, món này là món trà chanh. Bartender túi tiền. Thank you em. Anh nghĩ với chị Hà như thế nào? Nói chung lúc đầu rất là ghét. Anh gặp lần đầu tiên tại một đẹp fashion show ở Hà Nội. Đợt đấy là hình như là The Fashion Week. Thì cô này hồi đấy chưa sang đẹp, vênh váo đi vào. Vênh váo? Vênh váo? Anh dùng vào đâu mà anh dùng cái từ từ chị đấy? phải diễn tả cái cách đi của chị bình thường cái mà. kiểu đi bình thường như thế nào khó là chịu vênh váo, rồi. chị có thể cho em. Cái kiểu đi kiểu như là ấy, mặt Vậy luôn hả? Vậy là vênh váo là đúng rồi. Cái đấy người ta gọi là high fashion, biết High không? fashion không có đánh bài. High fashion của lố. Quần thì mặc kéo ngược cao như này. Ông này nó như ông kỳ thị lắm em, ông có nhiều cái thứ Không, chẳng gì cả. Nói chung là chưa gặp người ta, chưa tiếp xúc người ta mà ông đã ghét người ta rồi. Khó ở đấy là anh chơi thân với Hello. Dạ anh Tùng. Hello thì chơi thân với lại Hà từ trước rồi. Thì xong anh nói với Tùng, mày chơi gì vẫn đấy, mày chơi gì vẫn đấy. Bênh báo rồi kênh kiệu này kia ấy. Kiểu như anh đi trong cái nhóm bạn circle nó cái kiểu nó ấy hơn. Nó ấy là sao anh? ấy là cái gì đúng Nó ấy là dân sao? mà nói chung nó thuần chất hơn kiểu báo chí rồi là văn chương đại loại như vậy, tức là những cái người anh mà định nghĩa thuần chất là cái gì anh? Cái chất của anh ở đây là cái chất gì vậy? tức là cũng không bị show off quá, không bị Show off là sao? Người ta ghét người ta tự dán đi. Trời ơi, cái con người vậy đó là mẹ chồng người khác đi. Đấy là Trời có một cái định ơi. kiến, tất nhiên cũng có một cái định kiến lúc đầu khi mà làm chung trong một tòa soạn thì nó gần gũi hơn, thì tất nhiên những cái định kiến ban đầu nó cũng bị phá vỡ. Nhất là thấy Kiko làm việc thấy cũng rất là ngạc nhiên, nên mọi người kiểu như là vừa có một cái quyền lực nào đấy nhưng mà trên cái set của chụp hình ấy, thì giống như một cô công nhân lao động vậy. Ăn mặc thì xề xòa xấu xí, mặt mày nhăn nhó quát nạt, không giống hình dung ban đầu của mình. Tức là có vẻ thì bên ngoài luôn luôn tỏ ra là kênh kiểu ghê gớm nhưng mà thực chất là một người khá là thật. Thì nói chung anh thích những người họ có một cái gì đấy nó thật. Họ có một cái plot twist. Nó họ có tức là ở đấy là cái twist, có thể là nhân vật mà phải có hai chiều như cái hay. Chị là đa chiều, sau cái twist đó còn sub twist nữa. Nhưng mà thực ra là kênh kiệu thật. Lý do mà em mời anh Lê Hồng Lâm với lại chị Hà Đỗ là bởi vì em xem tạp chí đẹp và tạp chí thể thao món đàn ông em rất là thích, vì nó là tạp chí Việt Nam mà có thể sánh vai với những tạp chí quốc tế mà khi mà vào thị trường không hề bị lép vế. Mà điều gì đã làm cho hai cái tạp chí này nó sống lâu với thời gian như vậy? Tờ báo phải có một cái giọng riêng, thái độ, cái attitude nó sẽ ảnh hưởng đến từ cái cách viết, từ cái cách chọn nhân vật, làm hình ảnh thế nào và từ cái cách thiết kế là sao. Có phải là vì đẹp là một tờ báo Việt Nam cho nên họ hiểu nghệ sĩ nhân vật Việt Nam hơn là những tờ báo nước ngoài? Không phải là họ hiểu nghệ sĩ nhân vật mà họ hiểu chính mình, cái việc mà mình đang làm là cái gì, họ hiểu cái văn hóa Việt Nam.
nhưng mà họ vẫn có cái aesthetic, một cái thẩm mỹ, một cái gu. Nó không có, chị không nói là quốc tế thì chị không muốn so sánh mình với họ, nhưng mà cái chính là khi mà làm báo, cái quan trọng là mình rất là thích mình và mình làm cho tới tận cùng cái mà mình muốn làm, cái đó rất là quan trọng. Chứ đừng có trong lúc mà đang làm đây so sánh Tây người ta làm cái này kia rồi mình thế này kia. Lúc nào mình cũng phải có một cái tư duy là mình phải so với Tây làm gì. Đúng. Trong khi là mê Tây. Trong khi là chị mê Tây. Chị mê là cái chuyện đời tư của chị. Chị có nghĩ là đẹp từ năm 2009 có tên Hà Đỗ nó có nhiều 10 năm màu rồi sắc, cái giọng điệu của Hà Đỗ hơn không? Sáng tạo bây giờ nó cũng có cái tính cá nhân hết em. Dạ. Dù là ok một cái tập thể như vậy mình phải làm việc với rất là nhiều người, những Dạ. cái sản phẩm cuối cùng chị lúc mà chị làm quảng cáo chị không thích là vậy á, tại vì đến lúc ra cái sản phẩm cuối cùng đó xong nó dở ẹt à, xong mình đi mình nói tại thằng sếp tao này kia, tại khách hàng gu lợm 100 cái thứ tại. Còn làm báo ra bộ hình xấu, viết bài xấu, ta chỉ ra cái tờ báo nó dở rồi, nó không còn lý do nào nữa, những cái người làm ta dở vậy thôi. Anh có thấy là sau cái thời chị Hà vào đẹp á, nó có khác gì so với trước khi chị Hà vào đẹp? Anh thì anh có một cái trải nghiệm khá dài với tạp chí đẹp từ thời điểm 2005 cho đến cái giai đoạn mà anh nghỉ việc là 2017 là 12 năm. Thế anh chứng kiến cả hai giai đoạn của chị Hương Color và giai đoạn của Hà. Chị Hương Color thì người đầu tiên để mà tạo dựng cái phong cách của tạp chí đẹp và cũng là người mà sáng tạo nên cái đẹp fashion show trong lần đầu tiên. Anh còn nhớ lúc mà Hà mới vào thì cũng áp lực rất là lớn mà không? Nhưng mà sau đấy có thể do cái trải nghiệm của cô ấy làm từ công ty quảng cáo, học ở nước ngoài về nữa. Theo chân ngay cái cô này đến tận Hà Giang, tận Mèo Vạc, Đồng Văn để chụp những bộ hình thời trang ở Hermes, rồi xuống Vịnh Hạ Long, rồi đi Huế. Anh chứng kiến trọn vẹn tại sao cái tạp chí đẹp nó tạo thành một cái, mình có thể dùng cái từ là unique, tức là nó khác biệt hoàn toàn. Anh thấy cái ekip của cô này lăn lộn từ 3 giờ sáng là cô đã đánh thức tất cả cô người mẫu dậy rồi và làm tóc để make up như những người lao động ngoài đồng vậy. Để làm lao động ngoài đồng như những người nông dân làm ngoài đồng thực sự. Họ dậy từ lúc 3 giờ sáng và kéo dài cho đến lúc mặt trời lặn thì mới trở về. Và anh nhớ hình ảnh của Hello là một cái giám đốc sản xuất, nhưng mà đôi khi anh cảm giác như là một cái người say vặt vậy, chạy cong đuôi lên để mà đáp ứng được những cái tiêu chuẩn rất khắt khe của cô này đưa ra. Và những cái bộ hình đấy thì nó thể hiện trọn vẹn trên cái tờ báo, cho thấy cái sức sáng tạo. Ngoài cái sự sáng tạo đấy thì còn một cái nữa mà anh rất ghi nhận và anh đánh giá rất là cao là tôn vinh được cái văn hóa và cái vẻ đẹp của Việt Nam, cái văn hóa của vùng miền. Ví dụ như cái bộ hình Hermes chụp ở Hà Giang, hay là chụp ở Tây, thời trang đẹp nhất không chỉ của tạp chí đẹp mà các tạp chí thời trang tại Việt Nam. Vậy thì thấy chưa? Đến đây bị nói xấu. Chị nói với em là sợ lắm, sợ ổng làm bẻ mặt chị. Có cái gì bẻ mặt thì cho bẻ mặt, nhưng cái gì đáng ghi nhận thì phải ghi nhận, phải không? Đúng. Ngược lại, thể thao văn hóa đàn ông thì em thấy đó là một trong những tờ báo mà đến bây giờ đúng là dành cho đàn ông. Nhiệm vụ của nó đã hoàn thành xuất sắc chưa trong thời gian mà nó xuất hiện? Tại vì chị không phải như là anh Lâm là được chứng kiến anh đi làm như thế nào. Ví dụ chị làm về hình ảnh thì cái thể hiện của nó rất là rõ ra, thấy hình. Chị thấy là khi mà anh Lâm làm tờ thể thao văn hóa đàn ông thì có những cột mốc mà chị rất là nhớ và mình cũng thấy tự hào một phần, tại vì mình cũng ké cái giải thưởng Man of the Year. Nói chung là ở Việt Nam có một cái giải thưởng tôn vinh những người đàn ông, mà tại sao phải tôn vinh đàn ông nhỉ? Đàn ông ngày nào cũng phải được tôn vinh. Như vậy chị nói là có một cái giải thưởng nó rất là sang trọng, không chả phải tôn vinh gì. Và ảnh một cái nữa là ảnh đặt ra những cái giải thưởng cũng rất là thú vị, tại vì chị cũng quá biết ổng nên là có những cái cách mà ảnh đặt những cái giải như là Romance of the Year chẳng hạn, tức là man không phải là người đàn ông đẹp trai hay là người đàn ông lịch lãm hoặc là người đàn ông thành công. Nó có đúng với những tiêu chí của một người phụ nữ như chị. Không, nhưng mà đây chị thấy là cái cách ảnh đặt giải là ảnh đặt cho hai người cùng một team chẳng hạn. Team of the Year. Team of the Year cũng vậy, tức là cái cách mà cái tiêu chí mà anh đặt ra nó thể hiện rất là rõ những cái tiêu chí đàn ông của một người phụ nữ. Nhưng mà đó là ở góc nhìn một người phụ nữ hay là góc nhìn một người đàn ông? Góc nhìn của một người phụ nữ. Vậy là nó tại vì cái tờ báo đó chị nghĩ là phụ nữ cũng đọc sẽ rất là thú vị. Nhưng mà cái việc mà chúng ta dừng lại một cái tờ tạp chí như thế đó là điều tất yếu hay là đáng lẽ nó có thể làm tốt hơn? Tại vì thời buổi bây giờ ai cũng biết là mình đang kiểu
giới trẻ là lên mạng xã hội, đọc báo online, báo giấy bây giờ cũng khó để mà có thể tồn tại. Nó kết thúc một cái giai đoạn của nó là tại vì trong một sự thay đổi mà nó không thể nào mà nó đảo ngược được. Lúc đầu thì tờ tạp chí đàn ông mới ra đời thì gặp rất nhiều khó khăn. Ví dụ như là những tờ tạp chí em biết là nó sống hoàn toàn nhờ quảng cáo, thì giai đoạn đầu tờ đàn ông rất là chật vật, khó khăn để tìm những cái khách hàng quảng cáo, tại vì rõ ràng là những cái thương hiệu mà luxury cho nam rất là ít, rất là nhỏ so với nữ thì chiếm khoảng 10% thôi, cho nên là để mà thu hút được những cái quảng cáo không hề đơn giản. Và công ty Lên Media cũng sẵn sàng bù lỗ trong giai đoạn đầu. Và có một giai đoạn hoàng kim anh nhớ cũng trong vòng mấy năm ấy, thì tờ đàn ông cũng bật lên và nó có những cái vị thế, có tiếng nói và cũng có nhân vật mà nó truyền được cảm hứng thực sự cho bạn đọc, tất nhiên là trong một cái phạm vi nhỏ thôi. Nhưng mà đến một giai đoạn mà đây này không chỉ Việt Nam mà cả quốc tế nữa, báo giấy nó chịu một cái áp lực rất là lớn từ mạng xã hội và dần dần những tờ báo bắt buộc phải đóng cửa. Chúng ta chuyển cái giai đoạn là bây giờ không còn là thư ký tòa soạn hoặc là giám đốc sáng tạo một tạp chí nữa, mà mỗi người đều có những cái công việc khác để làm và cũng thành công trong những công việc của họ. Thì bây giờ hai anh chị order cái set lunch, mình sẽ ra ngoài để đợi đồ ăn và chúng ta sẽ có những cái cuộc bàn luận về những cái hướng đi mới của hai anh chị hơn. Và bây giờ chúng ta đã đổi ra ngoài khu vườn này để mà chúng ta thực hiện cái trò chơi. Đây là trò chơi mới. Anh chị có nhớ phim Chuông Reo Là Bắn không? Chuông reo là cởi. Bây giờ chuông reo là uống. Ở đây nó sẽ có những câu hỏi. Câu hỏi này là dành chung cho 3 người. Mỗi một người sẽ take turn để mà đọc câu hỏi. Và khi đọc câu hỏi thì mình sẽ có 20 giây để quyết định nếu mình muốn trả lời. Cái người bấm chuông phải là người trả lời câu hỏi này và hai người kia phải uống một ly shot ở đây. Cái người bấm dành trả lời mà không trả lời được thì sẽ bị phạt là double, 2 shot. Toàn chơi những người không uống được. Trong 20 giây mà không ai bấm hết thì cả 3 người mỗi người một shot. Bây giờ chị Hà Đỗ và anh Lê Hồng Lâm hãy nói là tôi chấp nhận luật chơi này. Tôi không còn lựa chọn kèo khác, phải chấp nhận chơi. Ok, tôi chấp nhận cuộc chơi này. Ok, Dustin cũng chấp nhận luật chơi này. Bây giờ ai muốn đọc câu hỏi trước? Kính lào Đắc Thọ. Rồi mời anh lấy một câu hỏi bất kỳ. Trong các phim Việt Nam phát hành năm 2019 sau, Trạng Quỳnh, Chị Trợ lý của anh, Cua Lại Vợ Bầu và YOLO, phim nào bạn sẽ không bỏ tiền mua vé? Cả 4 phim. Nếu mà chị một người đi mua vé bình thường, chị có bỏ tiền mua vé không? Xem phim Việt Nam. Đó. Phim nào là chị đã bỏ tiền mua vé? Phim đã từng mua vé là phim gì ấy nhở? Câu hỏi khó. Một người một vào và giảm một năm một lần. Ok, vậy là em với anh uống. Để không phải uống. Chỉ ra một lỗi trang phục đang mặc của hai người còn lại. Em. Em đi giày không đi vớ. Em có đi vớ, xin lỗi chị. No show. Anh này hình xăm quá xấu. Trời, không đồng ý. Trang phục mà, lỡ trang phục mà. Hình xăm nó cũng là một phần của trang phục. Không liên quan với lại hình xăm này đẹp. Em không đồng ý, hình xăm nó đẹp. Hình xăm đẹp rất nhiều. Hình xăm này để kể cho nghe, cái hình xăm này nó vô duyên lắm. Đâu cho em xem cái hình xăm. Cái hình xăm này gì nó thể hiện được cái hobby của anh mà. Đó, cho mọi người xem cái hình xăm. Đấy. Cái Hình xăm hình này. xăm này thứ nhất là một người tự cho mình là trí thức, không có xăm mình. No. Một cái người với lại người thứ hai đã No, ở đâu ra có cái tư tưởng là trí thức không được xăm mình. đã trên 40 tuổi không nên xăm mình quá trễ để mà đu đòi. Quá trễ để mà đu đòi. Một người làm báo là thời trang mà thấy đầu óc đây định Em kiến thấy là không? không được. Anh lên Một xăm cái cái này máy là bay năm anh mấy tuổi? Anh xăm cách đây khoảng hơn 2 năm. Là lúc đó anh 45 tuổi. Anh quá già để anh bắt đầu. Nhưng mà lý do của anh là gì đã? Không. Ý nghĩa. Thứ nhất là nó một cái hobby của anh về du lịch. Và anh lấy cảm hứng từ một cái tên bộ phim Fly to the Center of the World. Fly to center. Center the World anh là nước Mỹ hả? Thì cũng Anh cứ thật cho là như mê vậy đi. Mỹ. Cứ cho như Quá vậy đi. thất vọng về Lê Hồng Lâm. Đấy là một cái Tại sao Center of the World không phải là center Đâu- của trái tim anh? đâu nhất thiết là nó phải cái Quên điểm nào đất nước đâu, Việt một cái Nam điểm nào này. đấy trên bản đồ của thế giới. Rõ Một ràng điểm nào chị đấy. nước Mỹ. Có thể nước Mỹ hoặc là Bắc Mỹ, một khu nào đấy. Không, cái này phải uống rồi chứ không. Nhưng mà chị Hà uống. sai rồi. Đúng, tại vì phải là trang phục. Đúng không? Đấy. Câu hỏi là trang Chị phục. nghĩ là trang phục ở đây là một phần mà No. cái mà thể diện của em nữa. Cái attitude của em cũng là một phần của bộ Bây giờ trang cho phục. chị nói lại trang phục.
Nếu chị không nói được, chị cảm thấy là trang phục của hai người đàn ông quá hoàn hảo thì chị phải uống thôi. Không hoàn hảo gì, tiêu chuẩn của chị quá cao ơi. Mời chị. Ê, đừng Chỉ có có cài một nữa. shot thôi. Chanh dây. Ngon lắm. Ồ. Được mà đúng không chị? Nếu được, bạn sẽ chọn ai để hẹn hò? 1. David Beckham. 2. Channing Tatum. 3. Ricky Martin. Channing Tatum. Tại sao? Thứ nhất anh ấy là diễn viên trong lĩnh vực mà anh hiểu biết nhất. Và anh cũng thích anh chàng này trong cái bộ phim cái phim gì mà nhảy nhót nhỉ? Magic Mike. Magic Mike. Tại sao phim kinh điển gì mà có thể không nhớ tên? Có. Magic Mike. Vậy là anh nhớ cái gì nhất trong cái phim đó? Phim đấy thực ra là nó không có gì đáng nhớ cả, một phim giải trí hoàn toàn hài hước. Nhưng mà cái cảnh anh chàng này mà kiểu như ở trong bar xong rồi cởi quần áo, cởi áo, cởi áo. body 6 múi và nhảy múa. Chị không nhớ gì ngoài các cảnh cởi áo cả. Ở bên Anh có một cái show Magic Mike London, phải đi coi. Đúng rồi. Mình phải đi coi. Nó là cái show Channing Tatum làm producer luôn. À, vậy hả? Xuất sắc. Nhưng mà em chưa được coi. Nhưng mà rất là hot. Chị với em uống. Ủa? Channing Tatum. Vì Channing Bây giờ Tatum. bạn là hiểu gu của anh Lâm là Channing Tatum. Channing Tatum là gu của mọi người em. Em sẽ thích Ricky Martin hơn. Lỗi thời outdated. Nhưng mà em thích cái độ sexy mà kiểu lớn tuổi hơn như vậy. Lúc trẻ thì không thích. Em là ái lão. Thực ra anh là ái láo này, nhưng mà ái láo của anh là phải tầm 80 trở lên. Kiểu như Clint Eastwood hoặc là Woody Allen. Rồi làm được gì nữa? Không, anh mới làm năm ngoái anh mới xem bộ phim của ông, vừa đạo diễn vừa biên kịch vừa sản xuất. Ê, cái này nói thiệt nha, sắp xỉn tới nơi rồi đó, tao có không uống được Uống rượu. nước, uống nước, chị uống nước. Cứ một rượu một nước. Thôi anh Lâm giúp em đi. Ok. Cái này pha nước trái cây mà, passion fruit. Chị ngửi mùi chị đã say Nhưng mà rồi cũng em đỏ ơi. đấy. Một nghệ sĩ Việt mà bạn không bao giờ muốn hợp tác nữa, nêu lý do hoặc kể lại sự cố dẫn đến quyết định trên. 1, 2, 3. Không dám. Nhiều lắm em. Nhiều. Chọn một trong số nhiều đấy. Có người nào mà mắng người ta trên set quay xong rồi bị người ta mắng lại trong quán lẩu. Lên. Chị là người phụ nữ quyền lực mà, chị sợ ai? Tức là đã hợp tác rồi. Không bây giờ cần. Ok. Đó là trọng tài. À, Đấy. không tài lại. Hồng Công 1 đó. Lý do? Chị chưa gặp bao giờ, chị thấy ở trên sân khấu bạn ấy quá đẹp, lên sân khấu mà chị kiểu muốn ngất luôn, kiểu ai đẹp quá vậy. Mấy tuần sau đó là chị có nghe mỗi Hồng Kông 1 thôi. Chứ nó không Trời biết đất bài ơi, đó người bài phụ nữ quyền lực của Mê dai. làng thời trang Việt Nam. khoan, sau đó là chị mới ngu dại, chị mới follow Instagram. Thì ngày nào bạn cũng post những tấm hình bạn chụp từ dưới này lên nè. Mặt thì nọng không mà. Nên chị quá thất vọng, chị quá buồn. Tại sao chị chỉ nhìn ngoại hình của Trọng người? Tài ơi, bye bye em. Bây giờ nói chung là chị có nghe nhạc của em thôi. Chị giận em rồi. Em có lỗi với chị, mặc dù em không biết chị là ai hết. Em cũng không biết là chị mê em. Nhưng mà cái hôm mà WeChoice 2019 đó, sao mà em đẹp quá. Mà bây giờ Instagram của em quá là ghê vậy. Em phải giữ gìn hình ảnh của em chứ. Rồi hai ông cũng mệt lắm. Say rồi. Nguyễn Trọng Tài đã làm một Chị quá đau lòng. Anh không biết là ai luôn. anh không biết luôn hả? Ồ, mời anh về nghe Hồng Kông 1. Ok. Anh chưa nghe Hồng Kông 1. Chưa. Xỉn Ai đọc rồi. người ta Tại đem? sao mình lại đến đây vậy Lâm? Những người không uống được rượu tại sao đến đây vậy? Tới ai đọc quên rồi. Chị trong 3 phim sau, 1 Em Chưa 18, 2 Để Mai Tính, 3 Thần Tượng. Phim nào xứng đáng ở vị trí cuối cùng trong list 101 bộ phim Việt Nam? Anh chưa 18 cái gì? Bắt buộc phải chọn một. Rồi đó, xin trả lời. Tại vì em đọc cuốn sách của anh rồi. Anh Lê Hồng Lâm á, là có đánh giá những cái thang điểm là từ 6 phẩy mấy 6.5 cho đến 9, là có khoảng 40 bộ phim nằm trong cái số điểm mà có điểm, còn lại 50 bộ phim là không có điểm, là anh có thể thay thế qua lại, chị hiểu không? 50 phim nằm trong tấm cuối, tức là 6.5 đến 7. Em thì em nghĩ là trong 3 phim này Em Chưa 18 nó ok là bởi vì đối với lứa tuổi của em cũng coi được, đủ giải trí. 3 phim này đều là giải trí hết. Em không thích phim thần tượng lắm. Để xếp thì thần tượng em xếp cuối cùng. Quan điểm của em, anh tôn trọng. Tất nhiên những cái phim tấm cuối này có thể thay thế. Nhưng anh nghĩ Thần Tượng là một cái phim mà với anh trong cái giai đoạn tiền đánh giải trí, anh biết là xét ở trong dòng phim giải trí thôi nhé. Dạ. Thì nó có một cái vai trò khá quan trọng. Không có nghĩa là một trăm là một phim Việt Nam hay nhất. Tất nhiên hay nhất này theo quan điểm là những bộ phim nổi bật, những bộ phim mà có dấu ấn
những bộ phim đạt những thành công nhất định nào đấy, có thể là về mặt nghệ thuật, có thể về mặt giải trí. Thần tượng có đoạt giải gì không anh nhỉ? Nếu mà nói trong 3 phim này, Thần tượng là cái phim đoạt nhiều giải nhất. Nó đoạt đến Chị 6 đồng ý giải. không? Thần tượng ok. Vậy nếu mà chị chọn thì chị chọn cái nào là cái list cuối cùng trong cái list của anh Lâm? Chị sẽ chọn phim Em Chưa 18 tại chị chưa có xem phim đó. Chưa có xem phim đó. Vậy thì chị uống đi anh. Chị uống đi. Tại vì biết sao không? Phạt thứ nhất, chị Hà Đỗ chưa đọc sách của anh. Không, có đọc nhưng mà chị Đỗ Hải làm tạp chí thời trang và văn nghệ. Im ngay, im ngay. Một khi là đã ngồi vô bàn này thì em nghĩ là phải đọc. Phải nói thật, đọc không đọc thì anh không nói, nhưng mà có thể nói là một Đã đến màn đấu thố nhau. anh đã từng nói làm việc ở Việt Nam trong lĩnh vực giải trí, trong lĩnh vực thời trang, trong lĩnh vực lifestyle, để quan tâm phải support cho những cái người nghệ sĩ trong lĩnh vực giải trí. Mặc dù em không Nhưng mà xem hết không bằng hành động. em vẫn support. Không support bằng hành động. Với lại em nghĩ là em không nên xem phim trước khi em gặp họ. Why? Tại vì khi mà xem phim thì mình sẽ biết ngay là phim hay hay dở. Nhỏ này đóng dở quá, Chị tại không sao mình xem phải thì chụp chị làm hình sao nó. mà Mà chỉ có biết những cái được bộ là quyết định hình chọn mà- họ có là chính xác hay không? Đúng. Chị nghe lời những cái người biên tập. Nghe gì? Mời anh chị. Ủa tại sao anh uống? Thì em trả lời rồi. Em nhức đầu. Tại sao mình lại đến đây vậy? Tại sao mình lại đồng ý đến cái show này? Cái show này dành cho đã có dành cho những người ăn Bây đầu giờ 30. còn có còn có Tại 2 sao câu vậy? rồi. Ok thôi uống đi. Không, em không muốn một nữa. Anh em uống một nửa gì? Chưa đúng không? Chị nhấp môi đi, em uống một nửa chị. Ok. Trong các quán quân chương trình truyền hình thực tế về người mẫu sau đây: 1. Mạc Trung Kiên, 2. Tú Hảo, 3. Ngọc Châu, 4. Mai Giang. Ai là người mờ nhạt nhất? Kỳ quá, Lại đụng sợ. chạm quá à. Thì mờ nhạt nhất trong 4 người mà chị tham gia Đừng làm giám khảo năm lên 2016 ngồi đúng không? đi sát phạt người ta rồi sao lại cứ sợ cái này? Chị mắc cỡ. Chị mắc cỡ là sao? Chị đụng chạm. Chị Biết đâu bảo bây đi. giờ người ta đầu mờ nhạt mà sau này người ta nổi thì sao, xong người ta bảo là chị Hà Đỗ, chị bảo em mờ nhạt, sao bây giờ chị lại gọi Chị em? phải nói là lý do tại sao em mờ nhạt sau cuộc thi. Chị nghĩ 10 mờ nhạt nhất chương trình truyền hình thực tế về người mẫu đó chính là Mai Giang. Tại vì em không xuất hiện ở đâu hết. Và thực ra chị không nhớ mặt em ra sao. Việc thi một cuộc thi như vậy mà sau đó mình không xuất hiện như vậy có phải là lãng phí không? Quá lãng phí. Thực ra thì chương trình truyền hình thực tế thì bây giờ quán quân người ta cũng không nhớ nhiều đâu em. Chị mê trai cho chị không bao giờ chọn trai. Sao em nói giùm chị vậy? Em biết luôn. Em cảm nhận được ánh mắt của chị. Ánh mắt em, ánh mắt của chị giống ánh mắt của em hả? Không, nhưng mà em gu khác chị. Ủa? Rõ ràng là chị Channing Tatum mà em Ricky Martin. Tức là gu của em nó bay nhảy hơn. Đúng rồi. Ủa đi. Từ sao anh uống nhiều nhất vậy trong cái cuộc hôm nay vậy? Em là uống nhiều nhất, em trả lời đúng một câu. Câu này cho anh Lâm rồi. Hãy kể về lần vi phạm luật giao thông mà bạn nhớ nhất. Mời anh. Trên một con đường. Có chị trong xe. Có chị trong xe. Em đi vào 2 lần. 2 lần. Một lần là không bật đèn, sau đấy xuống và nói là nhà báo. Nó là nhà báo. Em ghê đó ông này cũng ghê. Lúc đấy nó chuyển từ thực ra thì nó tranh tới ánh sáng nhưng anh không bật đèn nên người ta phạt thì anh cũng đồng ý. Chưa bao giờ mà cảnh sát phạt mà anh không đồng ý canh cãi cả. Anh luôn luôn nhận là anh phạm lỗi. Có lẽ về cái sự thành khẩn đấy mà họ cũng thông cảm thì họ bỏ qua. Lần thứ 2 trên đoạn đường đấy, Cách đó bao nhiêu phút? cách đấy khoảng 15 phút anh sẽ vào một con đường một chiều. Thì nói chung là anh lái xe anh rất là Anh liền anh ngơ ngác đúng không? Hơi ngơ ngác một chút, hơi mai cao một chút chứ đấy. Thì mới ra vào thôi thì bị thôi còi tiếp, và sau đấy cũng được anh cảnh sát bỏ qua. Anh có cảm thấy hối lỗi không? Tất nhiên, thì những đấy là những kinh nghiệm của mình. Không ai tắm 2 lần trên một dòng sông. Anh tắm 2 lần trên một con đường. Nói về nhà phê bình, anh đã không còn làm trong Le Media nữa. Và anh là một nhà phê bình phim điện ảnh. Anh có bao giờ nghĩ là những nhà làm phim họ sợ những nhà phê bình? Thực ra anh là một người nhà báo thì đúng hơn là một nhà phê bình. Hoàn toàn là được đào tạo bằng nghề báo và anh làm trong lĩnh vực báo chí trong suốt 20 năm. Cái lĩnh vực anh quan tâm nhất là điện ảnh. Và anh theo dõi sát sao nhất về điện ảnh. Có thể nói là anh vừa là quan hệ cộng sinh, hợp tác với họ với những nhà làm phim, như tại vì phim họ chiếu ra thì có phim thì mình mới xem, mình mới biết, mình mới phản biện được, mình mới viết được cái bài nhận định phê bình của mình. Dạ. Nhưng đồng thời cũng là nó đối nghịch.
Dạ. Tại vì khi mình xem xong bộ phim thì mình đưa ra các cái quan điểm, các nhận định hoàn toàn khách quan của mình theo cái góc nhìn của mình trong lĩnh vực báo chí. Sở dĩ anh có được một cái chút tên tuổi và anh giữ được một cái tên của mình trong lĩnh vực phim ảnh là anh luôn luôn trung thành với cái quan điểm cá nhân của mình, và anh không bị lệ thuộc vào bất cứ một thế lực nào từ bên ngoài, từ mối quen biết với các nhà đạo diễn hay là từ các PR marketing của các hãng phim. Quan điểm anh có thể nhận được sự đồng ý hay không đồng ý từ bản đọc giới làm phim, nhưng mà anh luôn luôn có thể tự tin nói rằng là những quan điểm anh đưa ra hoàn toàn trung thực với cái nhìn quan điểm của anh. Đọc những bài phê bình của anh Lâm á, nếu như mà đó là cái yếu tố quyết định để em có bỏ tiền mua vé hay không á, thì em tin ảnh một nửa thôi. Có những cái bộ phim mà ảnh khen đến tận mây, xong chị cũng đi xem ngay, xong rồi đến lúc xem xong mình cái gì vậy? Chị với ổng cãi nhau không biết bao nhiêu lần vì cái vụ này, xong rồi ổng John Wick là cái đấy là phim John Wick. Em John John Wick không? Em chưa coi John Wick. Ok. phim này chị nói luôn, chỉ có chó mới thích. Tại vì cái phim này người ta bảo vệ chó, cái thằng John Wick này tại Chỉ vì có người yêu chó mới thích. người yêu chó và chó nó mới thích. Chó thích hả? Những con chó, chứ chị không so sánh người xem là chó. Nói chung về xem về gu dâm về gu dâm phim. Thôi đi, xong rồi ổng nói hay, mình nói không có hay thì ổng sẽ biết mày không biết gì hết. Ổng sẽ tung những cái hỏa mù, ví dụ đây là B-movie, đây là những cái mà trường phái phim mà nó phải dở như vậy đó nó mới là hay. Tức là nó cứ kiểu giống như là chị mà làm thời trang thì những cái bộ đồ nó xấu thì mình nói là xấu, nó không đẹp, chứ chị không nói là cái trường phái thời trang này hả mày không có hiểu, mày không có đọc sách nhiều nên là mày không có thấy nó đẹp. Ủa, phim người ta thấy hay là hay, ta thấy dở là hay, dở. và cái dở đôi khi nó phụ thuộc vào rất nhiều thứ, vào cái background, vào cái sự hiểu biết của mình về thể loại, vào rất nhiều vào cái và cái taste. Em có nghe nó giống như là có cứ ruồi mũi gì. Anh có bao giờ đọc review cuốn sách 101 bộ phim Việt Nam hay nhất chưa? Có chứ, anh đọc khá nhiều. Có những cái review nào mà nó ngược lại với cái mong muốn của anh không? Tất nhiên là có. Hầu hết bạn bè, báo chí này kia thì đa số là mọi người support. Tại vì rõ ràng đấy là một cuốn sách có thể nói là đầu tiên ở Việt Nam mà cái nhìn xuyên suốt như vậy về lịch sử điện ảnh Việt Nam. Và anh có thể nói là anh tự hào về điều đấy. Tất nhiên có một vài ý kiến họ đưa ra những cái nhận định, những cái quan điểm trái chiều, và anh hoàn toàn tôn trọng, tại vì anh là một người làm báo, một người viết phê bình nhận định về phim. Và anh không quan tâm đến cái chuyện là người ta phản hồi như thế nào về cái điều anh viết. Thì chắc chắn anh phải tôn trọng cái điều người ta viết. Có nghĩa là và thực ra anh không quan tâm lắm đến cái chuyện là người ta nhận định nhiều. Nói về phim ảnh thì có một cái bộ phim nó không kịp nằm trong cái quyển sách của anh, đó là Hai Phượng. Em cũng muốn nghe ý kiến của cả hai anh chị. Cái này may mắn là 200 tỷ là con số mà gọi là phá đảo rồi đúng không? Anh nghĩ hoàn toàn xứng đáng. Và anh nghĩ đấy là một cái sự đổi ngôi ngoạn mục. Tại vì cái thị trường điện ảnh Việt Nam lâu nay thì anh theo dõi rất là sâu, rất là kỹ, rất là sâu sát về cái điện ảnh Việt Nam, từ lĩnh vực phim nghệ thuật, phim độc lập cho đến phim giải trí. Anh không có một cái sự phân biệt nào cả với những dòng phim ấy cả. Ok, em hiểu ý anh. Nói chung là anh rất là ngán cái gu của giới làm phim, hay là cái thị hiếu khán giả nó khá là thấp. Trình độ phim chiếu khán giả Việt Nam nó chưa tương xứng với cái sự phát triển của cái nền điện ảnh. Như lâu nay chúng ta thấy là phim ảnh Việt Nam đa số là những phim hài nhưng mà tấu hài chứ không phải là black comedy, những cái kiểu phim rất là sâu sắc, hoặc là nó phản biện, hoặc là nó có những cái thông điệp xã hội rất là sâu sắc, như phim Mỹ chẳng hạn, hay là những cái phim rom-com mà nó theo những cái khuôn mẫu nó rất là xáo mòn. Tức là anh xem xong anh ra, tức là mình không có một cái suy nghĩ gì cả, mình không có một cái cảm xúc gì cả về cái phim đấy. Có thể nó làm khá tốt, nó làm sạch sẽ, như là Cô Là Vợ Bầu, một phim anh cho rằng là nó phim sạch sẽ, nhưng mà nó không để lại cho mình một cái cảm xúc nào cả. Vậy chứ anh chị mong đợi một bộ phim như thế nào để có thể đánh thức cái giác quan của anh chị khi đi xem phim? Chị mong chờ một cái bộ phim như là Song Lang thứ hai. Chưa nói về cái mặt cái câu chuyện như thế nào, chị nói về cái mặt hình ảnh nó rất là đẹp. Phim nào đẹp là chị thích, làm rất là tới và nó đẹp thật sự, để mình khi mà mình về mình xem xong rồi có thể là cái câu chuyện hay cái logic gì đó thì mình không có thể mình không đồng tình, hoặc là những cái diễn xuất mình không tình, nhưng mà những cái thước phim nó quá là đẹp, nó giống như nó give justice to cái cảnh, những cái cảnh đẹp ở những cái cuộc sống của Sài Gòn cái thời đó. Chị thấy nó quá là đẹp. Về mỹ thuật, về thiên thẩm về mỹ. mỹ thuật, thẩm mỹ, set design này kia, set design, ánh sáng, trang phục và make up. Chị thấy cái phim đó nó rất là đẹp. Người ta nói, có một cái tờ báo em đọc thấy là nói là đây là thời của Ngô Thanh Vân. Trong 5 năm nữa có thể những người làm phim hài giải trí sẽ phải nhường ngôi cho Ngô Thanh Vân. Anh chị có nghĩ là điều đó đúng hay không?
Bởi vì cái phim hành động của Ngô Thanh Vân hiện tại Hai Phượng là dẫn đầu về doanh thu của phim Việt rồi. Vậy điều này là nên vui hay nên buồn? Không, anh nghĩ bất cứ một cái sự thành công nào cũng vui cả, và nó kích thích cái sự phát triển của cái thị trường điện ảnh Việt Nam. Tại vì như cái bài sáng nay anh viết trên Tuổi Trẻ thì anh nói rằng là kỷ lục 200 tỷ này là cái điều mà anh đã dự đoán cách đây 3 năm. Anh dự đoán là điện ảnh Việt chờ cột mốc 200 tỷ, và cái kỷ lục Hai Phượng đạt được rõ ràng là nó là một cái tín hiệu vui cho điện ảnh Việt Nam. Nhưng mà anh cho rằng là điện ảnh Việt Nam nó còn thay đổi rất là nhiều. Với một cái quốc gia mà có đến 97 triệu dân, Hàn Quốc là một cái quốc gia mà có 50 triệu dân thôi, nhưng họ có hơn 100 bộ phim thu hút hơn 4 triệu lượt khán giả. Ở trong đấy gần 20 bộ phim là thu hút hơn 10 triệu lượt khán giả trở lên. Trong khi Việt Nam, cái phim ăn khách nhất như ví dụ như là năm nay Cua Lại Vợ Bầu và Hai Phượng thì nó chỉ thu hút được 2,5 triệu lượt thôi. 2,5 triệu lượt so với 97 triệu dân, một con số rất là thấp. Rõ ràng nó là mang lại một tín hiệu tích cực, nhưng mà anh nghĩ là điện ảnh Việt Nam nó còn thay đổi rất là nhiều. Và anh chờ đợi những cột mốc 5 triệu lượt, 7 triệu lượt, 10 triệu lượt. Anh không đánh giá cao về cái chất lượng nghệ thuật trong những bộ phim của cô Ngô Thanh Vân, nhưng anh đánh giá cao cái tầm nhìn, cái tư duy dám tạo sự khác biệt của Ngô Thanh Vân trong thị trường điện ảnh. Khi mà thị trường điện ảnh đang đi theo một cái guồng quay là chiều theo thị hiếu khán giả thì cô ấy dám tìm một cái con đường khác. Về bây giờ trở lại cá nhân thôi, em có một cái phần quà cuối cùng dành cho hai người. Mọi người nghĩ chỉ là một người phụ nữ quyền lực, nhưng mà để gọi tên thì chị sẽ gọi tên chị một cái title là gì? Tượng đài Đức Hạnh. Đảm việc nước dọn việc nhà. Đây là những lời có cánh riêng dành cho chị Hà Đỗ và anh Lê Hồng Lâm. Hai người hãy nắm tay. Đây là những lời của các anh chị em đồng nghiệp mà em đã thu thập được, tặng cho hai người. Chết rồi. Khi mỗi người đọc lên một câu em sẽ nói là đó là ai. Với Lâm luôn là một gương mặt đăm chiêu, có phần khó chịu, nhíu mày và lặng im quan sát. Bước vào circle friend của Lâm thì khác hẳn. Lâm sẽ mời đến nhà chơi, ăn uống nhậu nhẹt. Và đừng ngạc nhiên nếu có một ngày anh ta call bạn tới gần 1 tiếng đồng hồ chỉ để nói về một bài viết. Lâm lên hình kém sinh động hơn ở ngoài, nên hãy chăm chút cho Lâm nhé. Vì anh Lâm ơi, hãy thả lỏng cơ thể cũng như cơ mặt nào. Nhìn thẳng vào máy và cười thật tươi, rạng ngời như mùa thu tỏa nắng cái coi. Để đoán là ai? Đoán xem. Nguyễn Thị Thắm. Đây là nhà báo Nguyễn Hà. Quên à. Đó, anh Lâm đọc cho chị Hà. Khi làm việc với Hà Đỗ, bạn sẽ hiểu để có được những sản phẩm đẹp, bạn luôn không cần phải quá quan tâm đến vẻ bề ngoài của chính mình. Chị em xấu á. Đó là Nam Trung. Ok. Anh Nam Trung. Tiếp. Lê Hồng Lâm là một cuốn từ điển về phim. Anh có thể say sưa nói về phim với bất kỳ chủ đề nào, nhưng thú vị nhất là góc nhìn phản ánh xã hội mà phim ảnh có thể mang lại. Thích ý kiến này. Ai vậy? Trịnh Đình Lê Minh. Wow. Chiều nay là ông khen phim đó đúng không? No. Em chưa biết trong những lời Chưa bao giờ này. khen nó cả. Suốt ngày dì vàng nó thôi. Phải. Tiếp. Trời phú cho Hà Đỗ một trí óc nhạy bén, nhưng cũng lấy đi nét chữ và nét vẽ của Hà Đỗ. Đứa nào đấy? Câu này chính xác. Hà Đỗ là một người nấu ăn rất ngon, không bao giờ để bụng đến những chuyện còn con. Có lẽ vì sợ bụng to. Nó ăn ngon mà. Cái này thành đào hả? Nấu ăn ngon nhưng mà lúc nào có dai thì bọn anh mới được hưởng ké. Ê, thôi còn không nha. bao giờ được, còn bao giờ anh được, Tắt máy nha. không bao giờ được ăn cả. Đây là anh biên tập viên tạp chí đẹp Tuấn Anh, Trường. Đối với tôi thì lúc đầu biết Hà Đỗ là bà nào mà dữ như quỷ vậy. To ơi là to, to đùng luôn. Sau này thân hơn với Hà Đỗ thì thấy đây là một người ngoài máu lửa thì còn có máu điên, cũng rất chịu lầy với team, ý tưởng táo bạo. Ai đây? Sướng không? Người mẫu hộp Võ Hoàng Yến. Oh wow. Oh wow, hết rồi. Đó là những lời có cánh đó. Thảo mai quá. Ngoài mặt như thế thôi nhưng mà trong lòng thì vẫn hiểu là vị trí của mình ở đâu trong người đối diện mà, đúng không? Nghỉ chơi với nhau mấy lần rồi em, lão này nhiều lúc vô duyên. Có nghỉ chơi nữa hả? Ôi, Đừng chửi nhau. nghỉ mấy tháng luôn. Đừng chửi nhau ngoài đường. Ai là người nghỉ chơi? Một lần chị, một lần lão nghỉ chơi chị. Xin giới thiệu với lại anh Lâm với lại chị Hà. Đây là nhóm Những Gã Mộng Mơ. Chúng mình là Những Gã Mộng Mơ, The Dreamers. Chúng mình là một nhóm nhạc có thể nói là indie, được thành lập tại Sài Gòn vào năm
2016. Dustin thì nghe được mấy cái bài hát của các bạn trên Apple Music. Dustin rất là thích bài Rơi, đó là bài đầu tiên mà Dustin nghe từ nhóm Những Ngã Mộng Mơ. Cảm ơn Dustin. Còn bây giờ là thời gian của Những Ngã Mộng Ok, Mơ. so ca khúc đầu tiên là một ca khúc đầu tiên của nhóm release, đó là Muốn Em Biết. Không ai buồn và ai khóc, không hờn không trách, chỉ có trái tim ngổn ngang. Những câu chuyện buồn vui đầy đó, những điều ta chưa rõ, cớ sao không thành câu. Cuộc đời này có bao lâu, chần chờ gì tiếng yêu nhau, đợi chờ vì đâu. Nơi đây còn động lại nơi đó, vài mảnh vỡ cùng những hư hao vẹn nguyên. Và tôi muốn em biết rằng, và tôi muốn em biết rằng nếu có ước muốn cho ngày sau thì đừng để những tháng năm kia phai màu. Vì tôi muốn em biết rằng, trong ta còn lại duy nhất là đôi mắt nói nhau nghe hồn nhiên, đôi môi ngập ngừng bối rối, lời chưa nói cớ sao không thành câu. Cuộc đời này có bao lâu, chần chờ gì tiếng yêu nhau, đợi chờ hồi lâu. Nơi đây còn động lại một chút là hơi thở, giữ cho nhau ngày sau. Và tôi muốn em biết rằng, và tôi muốn em biết rằng nếu có ước muốn cho ngày sau thì đừng để những tháng năm kia phai màu. Vì tôi muốn em biết rằng, từng con sóng xô cuốn trôi về nơi cuối trời, nỗi buồn còn xanh ngời. Hoàng hôn đã buông kéo theo tia nắng chờ cho đêm dài. Và tôi muốn em biết rằng, và tôi muốn em biết rằng. Yes. Thank you. Lâu lắm mới được nghe kiểu nhạc chút rock alternative. Tháng 5 hoặc tháng 6 mình sẽ ra một cái EP, thì thật ra đó là EP, đó là những câu chuyện cũ. Thì nếu mà mình nói hết tất cả bài hát lại, nó thành một câu chuyện của
Và bài hát thứ hai. Bài hát thứ hai là bài hát mà Dustin đã nhắc tới, đó là ca khúc Rơi. Rơi ở phiên bản này nó sẽ khác cái phiên bản Dream Pops ở trên Spotify, Apple Music. Thì đây sẽ là một bản nó hơi jazz một chút xíu. Ok. Rơi tí tay ướt nơi em ngồi, chơi vơi đôi môi không nói nên lời. Chuyện buồn đó ai mang, bài nhạc cũ cứ âm vang nghe rã rời. Nụ cười đó mới hôm qua, giờ biết kiếm đâu ra, đã xa rồi. Xin cơn mưa anh thôi không rơi nữa, yêu thương năm xưa nói sao cho. Xin cơn mưa anh thôi không rơi nữa, đêm mưa bơ vơ ai đưa em về. Rơi và cơn mưa cứ rơi, ướt hoen đôi hàng mi em, còn tôi đây rồi bời. Từng hạt mưa như gió, thêm những u buồn tận cùng trong đôi mắt. Đêm vẫn quay cuồng, liệu còn có thiết tha chuyện ngày cũ đã xa đến bây giờ. Đừng giấu tiếng khóc em ơi, rồi trời cũng sẽ sáng lên thôi. Chúng ta chờ. Xin cơn mưa anh thôi không rơi nữa, yêu thương năm xưa nói sao cho. Xin cơn mưa anh thôi không rơi nữa, đêm mưa bơ vơ ai đưa em về. Rơi và cơn mưa cứ rơi, ướt hoen đôi hàng mi em, còn tôi đây rồi bời. Trôi năm tháng cứ trôi, dù có ai đi ngược lối thì nơi đây có tôi. Và mơ cho tôi giấc mơ được có em bên cạnh hân hoan khi tôi thức dậy. Giọt buồn sao mãi rơi hoài, cơn mưa chia đôi lối về. Giọt buồn sao mãi rơi hoài, cơn mưa chia đôi lối về. Hey. Giọt buồn sao mãi rơi hoài, cơn mưa chia đôi lối về. Giọt buồn sao mãi rơi hoài, cơn mưa chia đôi lối về. Yeah. Và nếu mà khán giả muốn nghe cái bản audio của nhóm thì có thể có kênh YouTube đúng không? Tụi mình có kênh YouTube, có Spotify, có Apple Music, Amazon Music. Và cuối cái clip này thì Dustin cũng có cái nút để mọi người có thể đăng ký kênh của Những Gã Mộng Mơ. Mọi người có thể xem vào ở dưới phần description. Yes. Sẽ có những cái link để mà có thể nghe được những bản audio của nhóm Những Gã Mộng Mơ. Thank you các bạn rất là nhiều. Cảm ơn Dustin, cảm ơn. Và đó là Bar Stories. Xin chào. Chương trình rất vui. Yay. Lần đầu tiên tham gia một cái show mà nó có vẻ vui nhộn, nó khá là chân thật. Thanh thấy đấy là một điều khá thú vị. Một cái góp ý nhỏ lại nghĩ là tăng thêm cái độ lầy của chương trình nhiều hơn. Hãy nhớ nhấn like và subscribe Dustin on the go, tại vì show này rất là vui.
trò chơi dành cho khán giả tham gia chương trình đó là bạn hãy trả lời ở dưới phần comment này. Câu hỏi là quyển sách của anh Lê Hồng Lâm, Dustin vừa mới nhắc đến trong chương trình là gì? Hãy ghi câu trả lời của mình ở dưới đây kèm với lại địa chỉ email của bạn. Dustin cũng như Wisepad sẽ chọn ra 10 khán giả may mắn nhất có câu trả lời chính xác nhất sẽ có một phần lunch miễn phí tại The Refinery. Và các bạn nhớ hãy tham gia trò chơi tích cực nha, bằng cách comment câu trả lời của bạn ở dưới đây và địa chỉ email của mình. Chúc các bạn may mắn.